4 năm nuôi con một mình, giờ mẹ chồng hụt lại đòi gặp cháu, nghe tôi nói một câu bà khóc nghẹn không thành tiếng. Tôi chỉ nghĩ mẹ của Tuân muốn gặp cháu trai trước khi nhắm mắt, lại không ngờ vừa thấy mặt cháu thì bà tuyên bố nhượng đều do tôi làm chủ. Tôi là mẹ đơn thân được 4 năm, cha của con, tôi là người tôi từng yêu sâu đậm suốt 3 năm. Ngày tôi yêu Tuân, anh ấy chưa có gì trong tay, thậm chí còn mang nợ. Nhưng tôi không sợ khổ, vẫn luôn ở bên anh ấy, cố gắng để người yêu thoát khỏi cảnh khốn khó. Đến khi nhà của Tuân dần khấm khá, giàu có hơn thì mọi chuyện lại khác. Mẹ của Tuân lại ghét tôi ra mặt, tất cả là vì ngoại hình của tôi không hợp mắt bà còn nói gia cảnh nhà tôi không tương xứng với nhà của bà. Bà cho rằng tướng mạo của tôi mang họa đến cho gia đình chồng. Thậm chí, dù biết tôi có thai mà mẹ của người yêu thẳng thừng đưa ra yêu cầu muốn tôi phá thai. Bà ấy nói không muốn tôi liên quan đến Tuân, đừng trở thành chướng ngại vật trong đời anh ấy. Lúc ấy, Tuân cũng không còn yêu thương tôi như trước, xung quanh anh dần có nhiều phụ nữ đẹp và giàu hơn tôi. Tuân thậm chí không bảo vệ mẹ con tôi, còn đồng tình cho rằng tôi nên phá thai. Tôi dù hận mẹ con Tuân nhưng đứa con là máu mủ của tôi không thể giết đứa trẻ vô tội này. Vì thế, tôi đành nói dối rằng mình đã phá thai để tránh xa hai con người ác độc đó. Tôi bắt đầu cuộc sống của người mẹ đơn thân, tôi cũng không muốn lấy chồng, xem con là hạnh phúc của đời mình. Suốt 4 năm tôi cứ nghĩ sóng gió đã qua đi, chẳng ngờ lại có ngày Tuân tìm đến gặp mẹ con tôi. Anh ta nói mẹ mình mắc bệnh nặng, chỉ có ước nguyện gặp được tôi và con trai một lần cuối. Tuân có thể biết tôi lấy sinh con nhưng suốt bao năm anh vẫn không tìm đến để nhìn mặt con. Bao năm qua hận thù trong tôi cũng không còn, lại thấy người sắp chết rồi, cho bà ta được toại nguyện cũng là cái đức. Tôi chỉ nghĩ mẹ của Tuân muốn gặp cháu trai trước khi nhắm mắt, lại không ngờ vừa thấy mặt cháu thì bà tuyên bố nhượng đều do tôi làm chủ. Tôi nghe thế mà sững sờ cho đến khi biết rõ mọi chuyện đằng sau lời tuyên bố đó. Hóa ra sau khi chia tay tôi, Tuân đã có một đời vợ. Người vợ này cũng tiêu hoang xài phí như Tuân, chẳng được như tôi ngày trước vun vén, lo toan cho tiền bạc của anh. Cả hai chơi bời tới mức việc làm ăn của Tuân đi vào đường cùng. Dù mẹ của Tuân có vung tiền để con trai làm ăn cũng vô ích. Đến khi tiền của Tuân ngày một cạn thì vợ của anh cũng đòi ly hôn. Từ đó, Tuân cứ lông bông, chẳng làm được gì ra hồn. Mẹ của Tuân thấy con trai cứ chơi bời, bản thân lại bệnh chẳng sống được bao lâu thì chợt nhớ tới tôi. Rồi nghe Tuân thành thật nói tôi đã sinh con trai thì mừng hồn xiết. Vì nghĩ giờ không cứu vãn được con trai chơi bời, bà muốn đầu tư cho cháu trai sau này để lo cho hương họa gia đình. Tôi đương nhiên hiểu nếu mẹ Tuân để huề con cháu thì cần gì đến đứa cháu bà bắt bỏ ngày trước. Tôi liền trả lời bà. Từ trước đến giờ mẹ con cháu chưa từng cần tiền của gia đình bác. Cháu chỉ mong con được cha và bên nội yêu thương, nhưng tiếc là suốt 4 năm qua nó hoàn toàn không nhận được gì. Dù sao con của cháu 3 năm nay vẫn không biết mặt cha, nhưng cháu thấy vậy cũng tốt, vì nếu nó biết thì chỉ càng tủi thân vì có mà cũng như không. Nếu bác muốn gặp cháu nội thì nó cũng ở đây rồi, nhưng tài sản thì xin thôi ạ, mẹ con cháu không cần. Nghe tôi nói thế thì mẹ của Tuân khóc nghẹn không thành tiếng. Tôi sau đó cũng xin phép được con về. 4 năm nay không có tài sản bạc tỷ đó mẹ con tôi vẫn sống tốt. Tôi không muốn nhận tiền bạc của cái gì từ họ để khiến cuộc sống của hai mẹ con đảo lộn. Chuyện có thể làm tôi cũng đã làm, còn Tuân và mẹ anh ta phải hối hận thì chính là quả báo mà họ phải nhận lấy cho những gì mình đã làm.